Đến với lớp học thì em được cập nhật nhiều mô đun màu sắc mới và những cái gu màu phù hợp với xu hướng ảnh cưới hiện nay. Từ đó thì có thể áp dụng vào công việc hiện tại của mình. Bản thân tôi thấy thì mình thu được rất là nhiều thứ, nói chung kiến thức đó, giờ những cái mình chưa biết tới đây mình học được những cái này thực sự là rất hay, rất bổ ích. Nói chung là những cái mà áp dụng vô cái Photoshop nó cực kỳ lẹ, đơn giản và rất là hiệu quả. Sau khi học cái khóa này rồi á, thì bây giờ mình đã nắm được các cái công cụ và mình biết được cái cách làm được tất cả các thể loại màu mà hiện đang có trên thị trường. Sau khi tham gia khóa học thì mình biết được rất là nhiều thứ, rất là nhiều kiến thức. Thực sự rất là hài lòng với khóa học này. Cảm ơn anh Trung và thầy Nghĩa đã hỗ trợ rất là nhiều. Everybody wants to share it with you. So hey, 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 take a picture. One, two, three, repeat after me. I wanna live my life and live it fancy free. And if we walk that line, we were born to shine. Obey the start to end, you put your hand in mine. I wanna see you smile at me so I can get to know ya. Hey, so many things I wanna finally get to show ya. And every day is not the same as every day before it. And life can keep on coming, baby, let's enjoy the moment. Hey, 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 take a picture. Everybody wants to share it with you. So hey, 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 take a picture. So strike that pose, stand on your toes. Baby, you could always come and show me how it goes. And if you find your place with a smile on your face, we'll remember what we did and with our steps retraced. Shake a little, take a little time to make it funny. Laugh a little, find a way to make it bright and sunny. I can hardly wait to see what life is gonna show me. And every single day I wish the world could get to know me.